Cô xin chào các em. Hôm nay chúng ta đến với phân môn tập đọc, chủ điểm về gia đình, tuần 28 bài Ngôi nhà. Các em cùng quan sát tranh cho cô biết trong tranh vẽ gì? À đúng rồi, trong tranh vẽ ngôi nhà, vẽ cây cối, vẽ chim và vẽ hai bạn nhỏ. Như chúng ta đã biết, ngôi nhà là nơi chúng ta sinh ra và lớn lên, cho nên bất kỳ ai cũng yêu ngôi nhà của mình. Và hai bạn nhỏ trong tranh cũng vậy, cũng yêu ngôi nhà của mình. Để biết được điều đó, chúng ta sẽ đi vào tập đọc bài Ngôi nhà. Đây là bài Ngôi nhà. Bài Ngôi nhà gồm có 3 khổ thơ. Mỗi khổ thơ gồm có 4 dòng thơ. Cô mời các em cùng đọc nhẩm và tìm cho cô những từ khó trong bài nhé. Các em cùng lắng nghe cô đọc bài Ngôi nhà. Ngôi nhà, em yêu nhà em. Hàng xoan trước ngõ, hoa sao xuyến nở, như mây từng chùm. Em yêu tiếng chim, đầu hồi lạnh lót, mái vàng thơm phức, rạ đầy sân phơi. Em yêu ngôi nhà, gỗ tre mộc mạc, như yêu đất nước, bốn mùa chim ca. Tô Hà. Các em hãy tìm cho cô những từ khó. Để giúp các em đọc đúng, thì cô sẽ luyện đọc cho em những từ khó sau. Thứ nhất đó là từ hàng xoan. Lưu ý cho cô tiếng xoan, âm đầu là âm sờ và vần oan, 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 chúng ta phải tròn môi. Đọc lại với cô từ hàng xoan. Tiếp theo đó là từ sao xuyến nở. Lưu ý từ xuyến, cô xin lỗi, lưu ý tiếng xuyến gồm có âm sờ đứng trước và vần uyên đứng sau, dấu sắc trên đầu âm e. Xuyến. Đọc lại cho cô từ sao xuyến nở. Tiếp theo từ thứ ba đó là từ lạnh lót. Lưu ý cho cô tiếng lót, âm đầu là âm l, vần ó, o tờ ó. Đọc lại cho cô từ lạnh lót. Đọc lại cho cô ba từ sau: hàng xoan, sao xuyến nở, lạnh lót. Để giúp các em hiểu những từ sau, đó là từ đầu hồi. Các em cùng quan sát tranh cho cô. Đầu hồi có nghĩa là cấu trúc hai bên mái nhà đó các bạn. Tiếp theo từ lạnh lót. Đây, con chim đang hót lạnh lót. Lạnh lót có nghĩa là âm thanh cao, trong trẻo, vang ra xa, nghe rất là vui tai, gọi là lạnh lót. Chim hót lạnh lót. Tiếp theo từ thứ ba đó là từ hàng xoan. Lưu ý cho cô, đây là cây xoan, được trồng nhiều cây thẳng hàng với nhau, gọi là hàng xoan. Các bạn cùng đọc lại cho cô bài thơ Ngôi nhà các bạn. Bây giờ cô luyện đọc cho các em bài thơ sau. Bài thơ Ngôi nhà gồm có 3 khổ thơ. Cô lưu ý các bạn, khi đọc mỗi dòng thơ các bạn phải ngắt hơi, và khi hết mỗi khổ thơ chúng ta phải nghỉ hơi. Bây giờ chúng ta cùng bước vào khổ thơ thứ nhất. Em yêu nhà em, hàng xoan trước ngõ, hoa sao xuyến nở, như mây từng chùm. Các bạn đọc tiếp khổ thơ thứ hai. Em yêu tiếng chim, đầu hồi lạnh lót, mái vàng thơm phức, rạ đầy sân phơi. Cùng đọc tiếp cho cô khổ thơ thứ ba. Em yêu ngôi nhà,
gộ ra mộc mạc như yêu đất nước, bốn mùa chim ca tô hà. Các bạn lưu ý đọc ngắt nghỉ hơi đúng. Sau khi các em đã được luyện đọc từng dòng thơ cũng như từng khổ thơ, bây giờ chúng ta sẽ bước qua phần tìm hiểu bài. Chúng ta sẽ đi vào câu hỏi thứ nhất. Ở ngôi nhà mình, bạn nhỏ nhìn thấy gì? Thông qua khổ thơ thứ nhất. À đúng rồi, ở ngôi nhà mình, bạn nhỏ nhìn thấy hàng xoan trước ngõ, hoa nở như mây từng chùm. Tiếp theo, ở ngôi nhà mình, nhỏ còn nghe thấy gì? Thể hiện ở khổ thơ thứ hai. Đúng rồi các bạn, ở ngôi nhà mình, bạn nhỏ còn nghe thấy tiếng chim đầu hồi lạnh lót. Và tiếp theo nữa, ở ngôi nhà mình, bạn nhỏ còn ngửi thấy gì? Cũng thể hiện ở khổ thơ thứ hai. Đó chính là ngửi được mùi rơm rạ lợp trên mái nhà, phơi trên sân thơm phức. Chúng ta sẽ bước qua câu hỏi số 2. Hãy đọc những câu thơ nói về tình yêu ngôi nhà của bạn nhỏ gắn với tình yêu đất nước. Đó chính là: Em yêu ngôi nhà gỗ tre mộc mạc như yêu đất nước, bốn mùa chim ca. Thì qua bài thơ này muốn nói với chúng ta là tình cảm yêu thương gắn bó của bạn nhỏ đối với ngôi nhà của mình. Như cô đã nói với các bạn, ngôi nhà là nơi chúng ta sinh ra và lớn lên, thì chúng ta phải biết yêu ngôi nhà của mình. Các em yêu ngôi nhà của mình bằng cách là phải biết phụ ba mẹ mình dọn dẹp nhà cửa cho sạch sẽ, quét nhà, lau chùi bàn ghế, cũng như là sắp xếp nhà cửa gọn gàng ngăn nắp. Đó là chúng ta cũng thể hiện tình yêu ngôi nhà của mình. Tiết học đây là hết. Cô chúc các em chăm ngoan học tốt. Và các em cũng lưu ý cho cô là về nhà đọc lại bài và làm phiếu bài tập. Cô xin chào tạm biệt các em.